Còn dám trừng mắt với ta. Ngươi đừng quên, con gái ngươi đang trong tay ta. Con muốn mẹ. Con muốn mẹ. Xin người, tôi xin người hãy tha cho con gái tôi. Còn phải xem ngươi cởi đồ đủ nhanh chưa. Trương Thiếu Cương, ngươi thật hèn hạ. Còn nữa, ký vào bản thỏa thuận này cho ta, chuyển nhượng toàn bộ cổ phần cho ta. Ta tự nhiên sẽ bảo vệ con gái người an toàn. Nếu không, nếu chồng tôi biết được, hắn sẽ không tha cho người đâu. Chồng ngươi, tên phế vật đó sao? Lấy phế vật ra dọa ta. Hắn không phải phế vật. Hắn không phải, chẳng lẽ là ta? Bao nhiêu năm ở nhà họ Tô chẳng làm nên trò trống gì, chỉ để lại một câu đi Bắc Cảnh rồi biến mất. Ta gọi hắn là phế vật, đều nghĩ là đang khen hắn. Ngươi cái gì? Ngươi rốt cuộc có muốn cứu con gái ngươi không? Xem ra vẫn cần cho ngươi thêm chút động lực. Chị Ham, tôi xin người hãy tha cho con gái tôi. Cầu xin thì phải có chút thành ý chứ. Tô đại tiểu thư, ngươi muốn thành ý gì? Hay là chúng ta cứ ở đây vui vẻ một chút? Ngoan ngoãn như vậy mới phải chứ. Nào, há miệng. Dừng tay. Lăng Phong, dám động vào cô ấy một sợi tóc, ta sẽ cho cả nhà ngươi không một ai sống sót. Ta còn tưởng là ai, hóa ra là tên phế vật nhà họ Tô trở về rồi. Lăng Phong, ta sợ quá. Không sao, có ta ở đây, không ai có thể động vào cô. Lăng Phong, khẩu khí thật lớn. Mấy năm nay đi làm diễn viên hả? Diễn xuất thật tốt. Nếu không phải quen biết ngươi, thật sự bị ngươi dọa cho rồi. Ngươi nói thêm một câu nữa, ta sẽ cho ngươi câm miệng mãi mãi. Ngươi biết lão tử là ai không? Dám nói chuyện với lão tử như vậy, ngươi chán sống sao? Nhà họ Trương, trong mắt ta chẳng khác gì một con kiến hôi. Thôi được rồi, ngươi cũng đừng giả vờ nữa. Loại rác rưởi như ngươi, một cú điện thoại thôi sẽ cho ngươi không có đất chôn thân. Ngươi tốt nhất nên ngoan ngoãn, thì ta sẽ cho ngươi chơi vợ ngươi vài ngày. Nếu không, ngươi, Lăng Phong, hắn bắt cóc Chỉ Hàm. Cái gì? Đáng ghét. Còn dám đánh ta? Tiếp tục đánh đi. Có giỏi thì đánh ta toi mạng đi. Dù sao cũng có con gái ngươi chôn cùng. Phế vật mãi mãi là phế vật. Ta nói cho ngươi biết, nếu muốn con gái ngươi sống sót, thì tốt nhất bây giờ lập tức quỳ xuống học chó sủa. Sau đó ngoan ngoãn bỏ sang một bên, nhìn ta chơi đùa với vợ ngươi. Nếu không nghe lời, con gái ngươi chắc chắn mất mạng. Con gái tôi bị bắt cóc rồi, lập tức sắp xếp người đi cứu. Kẻ nào dám cản trở, lấy mạng không tha. Ngươi giả vờ cũng giỏi đấy. Ngươi tưởng mình là ai? Ta là ai? Ngươi sẽ sớm biết thôi. Trương gia là một trong tứ đại gia tộc của Giang Thành. Chúng ta không thể đắc tội. Yên tâm, không sao đâu. Ngươi cũng biết giả vờ đấy. Nếu biết điều thì ngoan ngoãn để vợ ngươi hầu hạ ta cho tốt. Ta vui vẻ rồi thì sẽ thả con gái ngươi ra. Như vậy chẳng phải mọi người đều vui vẻ sao? Ngươi nói đúng chứ, đồ phế vật. Buông tay ra. Ngươi có tin bây giờ ta gọi người lấy mạng con gái ngươi không? Anh làm gì vậy? Chỉ Hàm vẫn còn trong tay hắn. Ngươi còn dám đánh ta? Ta nói cho ngươi biết, nếu con gái ngươi sống qua hôm nay thì ta không mang họ Trương nữa. Trương thiếu gia, tôi cầu xin ngài đừng làm hại con gái tôi. Tôi cầu xin ngài.
Bây giờ cầu xin thì muộn rồi. Ngài muốn tôi làm gì cũng được. Tôi cầu xin ngài, Trương thiếu gia. Tô Mông. Bẩm điện chủ, con gái ngài đã an toàn. Tất cả bọn bắt cóc đều đã bị tiêu diệt. Tốt. Vợ, con đã an toàn rồi. Cái gì? Lăng Phong, ngươi cứ giả vờ đi. Ta xem ngươi giả vờ được đến bao giờ. Alo, Tiểu Vương. Lập tức lấy tay. Con gái hắn, quay video lại cho ta. Ta muốn cho cha nó tận mắt chứng kiến. Trương Thiếu Cương, con gái điện chủ đã được chúng tôi cứu. Tôi khuyên anh nên quỳ xuống xin lỗi ngay đi, kẻo đến cuối cùng sống không yên thân. Cái gì? Ngươi là ai? Điện chủ nào? Alo. Alo. Bây giờ tin rồi chứ? Chỉ Hàm thật sự không sao rồi sao? Yên tâm đi, con bé bây giờ rất an toàn. Không thể nào. Tên phế vật này không thể làm được chuyện này. Nộp mạng đi. Ta cảnh cáo ngươi, ngươi dám đắc tội với Trương gia, ta nhất định sẽ không tha cho ngươi. Vậy sao? Lăng Phong, ngươi làm gì vậy? Bẻ gãy một cánh tay hắn, cho hắn nhớ đời. Chúng ta đắc tội với Trương gia rồi, sau này ở Giang Thành biết sống sao? Không sao đâu vợ. Trương gia nho nhỏ này ta không để vào mắt. Trương Thiếu Cương, làm em chịu khổ rồi. Nhưng từ giờ trở đi, ta tuyệt đối sẽ không để hai mẹ con phải chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Bất kỳ kẻ nào dám làm hại em, ta nhất định sẽ khiến chúng máu phải trả bằng máu. Ta không muốn anh làm bất cứ việc gì nguy hiểm. Chỉ cần anh ở bên cạnh em đã rất mãn nguyện rồi. Đây là địa bàn của Thẩm Tam Đao phải không? Ngươi là ai? Đại danh của Tam ca mà ngươi cũng dám gọi. Cho các ngươi 1 phút, bảo Thẩm Tam Đao ra gặp ta, gặp cái con khỉ gió ấy. Còn 50 giây. Tiểu tử, ngươi cứ đợi đấy, Tam gia sẽ không tha cho ngươi. Đao ca. Đao ca. Người của chúng ta bị đánh. Cái gì? Dám đánh người của chúng ta? Ai đánh? Trông khoảng 20 tuổi, khá vạm vỡ, nhất định muốn ngài đích thân đến gặp. Người của lão tử mà cũng dám đánh, hắn lấy đâu ra gan hùm? Xông lên. Đại ca, chính là tiểu tử này, thật không biết quy củ, dám đánh người của ta. Ngươi chính là Thẩm Tam Đao. Nghe nói ngươi giữ hợp đồng của Tô gia. Ngươi là người của Tô gia. Đưa hợp đồng cho ta, rồi dẫn người của ngươi cút đi. Tiểu tử, trong cả Giang Thành, ngươi là người đầu tiên dám nói chuyện với ta như vậy. Giỏi. Dám nói chuyện với Đao gia như vậy, hôm nay ngươi to chắc rồi. Nhìn cái dáng vẻ hèn nhát của ngươi kia, động thủ. Tiểu tử, có chút bản lĩnh đấy. Tiểu tử, ngươi dám đánh ta? Có gì không dám, ta nói cho ngươi biết. Biết ta theo ai không? Ta nói cho ngươi biết, ta theo Giang Thành thủ phủ Diệp tiên sinh đấy. Diệp tiên sinh sẽ không tha cho ngươi. Giang Thành thủ phủ. Ngươi nói Diệp thiếu ninh, câm miệng. Ngươi dám gọi tên Diệp tiên sinh? Tiểu Diệp, ngươi làm sao vậy? Con chó dưới tay ngươi dám cắn cả ta. Điện chủ, thuộc hạ quản giáo vô phương, vô cùng đáng tội. Bớt nói nhảm. Cho ngươi 3 phút, lập tức đến đây. Tiểu tử, ngươi giỏi giả vờ đấy. Diệp tiên sinh mà ngươi cũng quen biết được. Vừa rồi không phải nói muốn phế ta sao? Tiểu tử, đợi lát nữa, Diệp tiên sinh đến rồi thì ngươi sẽ biết tay. Thật không biết kẻ nhát gan như ngươi làm sao mà làm đại ca được. Ta không chấp nhặt với ngươi. Diệp tiên sinh chính là tiểu tử này vừa rồi muốn đánh tôi. Mau quỳ xuống xin lỗi. Diệp tiên sinh, tôi và hắn. Quỳ xuống. Điện chủ, thuộc hạ quản giáo vô phương, vô cùng đáng tội. Tiểu Diệp,
2 năm không gặp, sống tốt chứ? Giang Thành thủ phủ đúng không? Điện chủ, ngài chê cười rồi. Cái danh Giang Thành thủ phủ này của tôi chỉ là hư danh thôi. Hư danh? Tên thuộc hạ của ngươi vừa rồi còn lớn tiếng bảo ngươi ra mặt xử lý ta đấy. Thằng nhãi danh nhà ngươi, gan to bằng trời, dám chọc giận Lăng tiên sinh. Mau xin lỗi đi. Lăng tiên sinh, xin ngài, tôi có mắt như mù. Ngài đại nhân đại lượng, đừng chấp kẻ tiểu nhân. Thôi, nể mặt tiểu Diệp, chuyện hôm nay ta tạm ghi nhớ. Nếu còn có lần sau, quyết không tha. Cảm ơn Lăng tiên sinh. Lăng tiên sinh, ngài chính là cha mẹ tái sinh của tôi. Từ nay về sau, tôi Thẩm Tam Đao nguyện vì ngài vào nước sôi lửa bỏng, không chối từ. Đứng dậy đi. Cảm ơn Lăng tiên sinh. Phải rồi, Lăng tiên sinh, có một việc tôi phải báo cáo với ngài. Triệu Mãnh, con rể nhà họ Tô, 2 hôm trước có tìm tôi. Cái gì? Chồng, anh nói Lăng Phong, cái tên phế vật đó, có thể lấy lại hợp đồng không? Yên tâm đi, hắn đã không thể quay lại nữa rồi. Lấy cái hợp đồng quái quỷ gì chứ? Người mất vì tiền, chim mất vì mồi. Đã dám mơ tưởng cổ phần của Tô gia chúng ta thì phải trả giá. Với tính khí của Thẩm Tam Đao, chắc giờ này đang giày vò hắn ra trò đấy. Các người quá đáng lắm rồi. Giờ thì chị thương hắn rồi hả? Chị gái tốt của tôi ơi, chị đừng quên, 5 năm Lăng Phong rời đi, hắn có quan tâm sinh tử của chị không? Hơn nữa, hắn tự chuốc lấy thôi, đâu trách được chúng ta. Phế vật mãi mãi là phế vật, có làm thế nào cũng không ngóc đầu lên được. Cô nói ai là phế vật? Lăng Phong. Anh. Sao? Khiến các người thất vọng rồi hả? Anh, tên Thẩm Tam Đao đó, hắn có làm khó anh không? Yên tâm đi, cho hắn 10 lá gan hắn cũng không dám. Lăng Phong, tôi thấy anh căn bản là chưa đi đâu cả. Anh đừng quên, là chính anh nói, nếu không lấy được hợp đồng thì cút xéo. Tôi tất nhiên không quên. Vậy thì anh còn không cút đi. Kẻ nên cút là cô. Hợp đồng? Sao có thể? Đúng vậy, là hợp đồng của Bắc Hùng. Thẩm Tam Đao đưa cho anh. Không thể nào. Thẩm Tam Đao, anh tưởng hắn sẽ ngoan ngoãn nghe lời anh sao? Tiểu Phong, câu này của anh là ý gì? Lão gia tử, có kẻ không muốn Tô gia chúng ta có được hợp đồng này. Ai mà to gan thế, dám đối đầu với Tô gia ta? Ta khuyên kẻ tiểu nhân đó mau tự thú đi, kẻo tự chuốc lấy quả đắng. Anh nhìn tôi làm gì? Không có gì. Tôi chỉ muốn hỏi Triệu đại thiếu gia, có phải đánh rơi 100.000 đồng không? Triệu Mãnh, chuyện này là sao? Ba, Triệu công tử sao có thể làm chuyện như vậy được? Nhất định là tên nhãi này đang vu oan giá họa. Tiểu Phong, không có bằng chứng xác thực, không được nói bừa. Bằng chứng tôi có đấy. Nhưng mà cái gì? Anh có thì lôi ra xem, không lấy ra được tức là không có, chính là vu khống. Được rồi, giờ Lăng Phong đã lấy hợp đồng về rồi thì chuyện này coi như bỏ qua. Lão gia, ông có phải đã quên một chuyện không? Tôi nhớ ông đã nói rõ ràng rằng chỉ cần tôi lấy được hợp đồng về thì ông sẽ chuyển nhượng cho tôi 50% cổ phần của Tô gia. Mới mấy ngày đã quên rồi sao? Chuyện này, cái đồ vô dụng nhà anh thật sự là được đằng chân lân đằng đầu. Chúng ta còn chưa tính sổ chuyện anh vu khống đâu, anh đã bắt đầu nhòm ngó gia sản của Tô gia chúng ta rồi. Ta nói cho anh biết, cho dù anh có lấy được hợp đồng về thì đó cũng là công lao của chồng ta, không liên quan gì đến anh cả. Chỉ bằng ngươi tự mình hỏi hắn xem, cái công lao này hắn có dám nhận không? Hỏi gì nữa, đoán cũng đoán được rồi. Thẩm Tam Đao là nhân vật nào chứ? Kẻ như ngươi căn bản không thể quen biết hắn. Nhất định là hắn nể mặt Triệu gia nên mới giao hợp đồng ra. Tiểu Nguyệt nói có lý. Tôi nhớ Triệu Mãnh mấy hôm trước đã liên lạc với Diệp tiên sinh. Đúng vậy, là tôi liên lạc với ba tôi, nhờ ba tôi gọi điện cho Diệp tiên sinh, cho nên mới giải quyết được.
Chuyện hợp đồng đó, chắc chắn là người ta đã chuẩn bị gửi hợp đồng đến rồi. Tình cờ để hắn vớ được thôi. Có lý. Ta thật không ngờ, vì chút cổ phần này mà anh không cần cả mặt mũi. Ta thật sự hổ thẹn không bằng. Tiểu Mông, chúng ta đi thôi. Ngươi nói ai đấy hả? Các ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Số cổ phần này có thể cho các ngươi, nhưng thứ ta bố thí cho các ngươi thì bất cứ lúc nào cũng có thể lấy lại. Lăng Phong, hôm nay bọn họ thật sự quá đáng. Xin lỗi. Sao em lại xin lỗi? Em đâu có làm gì sai. Dù sao họ cũng là người thân của em. Họ là họ, em là em. Anh sống với em, chứ đâu phải sống với họ. Cảm ơn chồng. Tôi đã nói rồi, lần này tôi trở về nhất định sẽ cho em và con gái có cuộc sống tốt. Yên tâm đi. Tôi đột nhiên nhớ ra còn một việc chưa làm xong. Hay là em về nhà trước đi, đợi tôi làm xong việc sẽ đến tìm em. Được rồi. Vậy em đợi anh ở nhà. Đi đi. Đợi đã. Em tặng anh một món quà nhỏ. Ra đây. Không ngờ ta dùng thuật quy tức để ẩn giấu hơi thở của mình mà ngươi vẫn có thể phát hiện ra ta. Vai trò vặt của ngươi đối phó với người khác thì được, nhưng ở đây thì không được đâu. Nói đi, ai phái ngươi tới đây? Nghe rõ đây. Ngươi chỉ cần biết có người bỏ ra 200 triệu mua mạng của ngươi là được rồi. Là tự ngươi lên đường hay là ta giúp ngươi? Có 200 triệu thôi. Mạng của ta lại rẻ mạt như vậy sao? Xem ra ngươi muốn ta giúp ngươi lên đường rồi. Ta nhắc nhở ngươi một câu, kẻ trước dám lấy chủy thủ chỉ vào ta. Bây giờ cỏ mộ đã cao hơn 1 mét rồi. Bớt nói khoác. Ta hỏi ngươi lại lần nữa, ai phái ngươi tới đây? Cha ngươi phái ta tới lấy mạng ngươi. Thuộc hạ tới cứu giá chậm trễ, kính xin điện chủ thứ tội. Không sao, đứng dậy đi. Vốn định tìm người này luyện tay, ai ngờ lại yếu như vậy. Chán thật. Đó là điều đương nhiên. Điện chủ ngài đương thời vô địch. Loại tép diêu này đương nhiên không phải đối thủ của ngài. Đúng rồi điện chủ, lúc trước ngài bảo thuộc hạ điều tra tin tức, hiện tại đã có chút manh mối. Nói kỹ xem. Thuộc hạ điều động nhân viên thần điện khắp Đại Hạ quốc dò la tin tức. Điều tra xong mới biết kẻ hãm hại ngài lúc trước ở Bắc Cảnh có thể có liên quan đến một tổ chức bí mật ngầm, gọi là Sâm La. Sâm La nghe nói cũng mới thành lập mấy năm gần đây, hành động cực kỳ bí mật. Cho đến hiện tại vẫn chưa rõ thủ lĩnh của chúng là ai. Tiếp tục điều tra. Điện chủ, kẻ này dám cả gan mạo phạm long uy của ngài, có nên ném hắn vào vạn độc quật không? Không cần, dùng chút thủ đoạn trước, xem hắn là do ai phái tới, sau đó lấy mạng đền mạng. Vâng, lui xuống trước đi. Nếu người của Sâm La đó thật sự là nhắm vào ta, vậy chỗ ở của Tô Mông và Chỉ Hàn cũng sẽ gặp nguy hiểm. Ta nhất định phải nghĩ cách mới được. Tiểu Diệp, biệt thự tốt nhất Giang Thành ở đâu? Làm gì đấy? Tôi đến đăng ký cho con gái nhập học. Các người đến đây học? Đúng vậy. Anh làm nghề gì? Có liên quan gì sao? Tiểu tử, nhìn bộ dạng này của anh cũng không phải người giàu có gì. Biết đây là đâu không? Đây là trường quý tộc do Diệp Thiếu Ninh, thủ phủ Giang Thành đầu tư. 1 năm học phí mấy chục vạn đấy. Kham nổi không? Diệp Thiếu Ninh, thằng nhãi này còn mở trường học, người cũng xứng nhắc tên. Thủ phủ chúng ta. Đi nhanh đi, về tiểu một bãi, soi xem mình trông như thế nào. Tiểu Diệp, nghe nói cậu mở một trường quý tộc. Bây giờ lập tức chuyển sang tên tôi. Tôi không nghe nhầm chứ? Chuyển trường sang tên anh. Sao anh không bảo thủ phủ lái xe cho anh luôn đi? Lái xe thì hắn ta chắc vẫn chưa đủ trình. Cậu cũng hay thật đấy. Tôi mới nghe lần đầu. Nói khoác mà không cần bản thảo.
đi nhanh đi. Hiệu trưởng chúng tôi đến rồi, nếu ngươi dám cản đường hắn, ta sẽ cho ngươi đẹp mặt. Hiệu trưởng, chào ngài, chuyện gì vậy? Thằng nhãi này muốn xông vào trường, còn nói là làm thủ tục nhập học cho con gái hắn. Tôi chặn hắn lại rồi. Con cậu đến trường chúng tôi học, cho tôi xem giấy tờ. Phụ thân, Lăng Phong, thất nghiệp. Nhóc con, có phải ngươi đi nhầm chỗ rồi không? Đây là trường quý tộc, không phải viện phúc lợi. Nghe thấy chưa, đi nhanh đi. Ý là con gái tôi không đủ tư cách để học ở đây sao? Phụ huynh học sinh ở trường chúng tôi ai nấy đều là người giàu có sang trọng. Anh chỉ là một kẻ thất nghiệp thì có tư cách gì mà so sánh với người ta? Nếu tôi mua lại trường học này thì sao? Mua lại cái gì? Cậu nhóc, cậu biết xây dựng trường học này tốn bao nhiêu tiền không? 500 triệu. Còn mua trường, tôi thấy cả đời này anh còn chẳng mua nổi cái nhà vệ sinh. Đúng vậy. Diệp tiên sinh, là tôi. Đúng vậy. Cái gì? Được rồi, vâng. Lăng tiên sinh, vừa rồi là tôi sai, là tôi có mắt như mù. Ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho kẻ tiểu nhân. Hiệu trưởng, ông xin lỗi hắn làm gì? Chỉ là một thằng nghèo hèn. Cậu hiểu cái gì? Bây giờ toàn bộ trường học này đều là của Lăng tiên sinh rồi. Mau xin lỗi Lăng tiên sinh đi. Sao có thể như vậy được, Lăng tiên sinh? Tất cả đều là lỗi của tôi thật sự không biết ngài là người của Diệp tiên sinh. Xin ngài rủ lòng thương xót tha cho tôi một lần. Tha cho tôi một lần. Lăng tiên sinh, tôi xin lỗi. Tôi sai rồi. Tôi có mắt như mù. Trường học của ta không muốn nhìn thấy những thứ xem thường người khác tồn tại. Hai người các ngươi ngày mai không cần đến làm việc nữa. Bà ơi, tạm biệt. Điện chủ là ai? Liệt Phong, là hắn. Ngày đó là hắn diễn một vở kịch cho ngài xem, mục đích là để ngài nghĩ rằng hắn trung thành. Hôm đó bọn họ căn bản không phải đang chạy trốn, mà là đang đợi ta. Thuộc hạ đã giam hắn vào Thiên Lao Thần Điện, chờ ngài xử lý. Lập tức chuẩn bị máy bay trở về Bồng Lai Thần Điện. Ta có vài lời muốn đích thân hỏi hắn. Vâng. Ai phái các người đến đây? Tàn dư của Vạn Quỷ Điện. Ai? Sao lại có người biết điểm yếu của ta? Dám đối đầu với Bồng Lai Thần Điện? Ai cho ngươi lá gan đó? Muốn đi? Thật là bất lịch sự. Chiến thần Thanh Long. Chán sống. Khoan đã. Là ngươi. Ngươi không phải đã mất mạng rồi sao? Muốn lấy mạng thì lấy mạng. Nói, ai phái ngươi tới đây? Ta sẽ không nói cho ngươi biết. Điện chủ hỏi ngươi thì tốt nhất hãy nói rõ ràng, nếu không ta sẽ cho ngươi nếm thử mùi vị sống không bằng mất mạng. Đã chạy mất rồi. Kẻ này chắc đã mất mạng rồi. Vậy mà lại xuất hiện ở đây. Còn nữa, tên vừa rồi rõ ràng rất hiểu tôi. Ý của điện chủ là Bồng Lai Thần Điện có nội gián. Hai người sau khi trở về lập tức điều tra trong điện, nhất là mấy lão trưởng lão kia. Một khi phát hiện ra điều gì lập tức bẩm báo cho ta. Vâng. Lại thất thủ rồi. Thuộc hạ vô năng, xin thủ lĩnh trách phạt. Ngươi biết nên làm gì rồi chứ? Cái bình sứ đó thật sự là đồ giả sao? Vớ vẩn. Cái ở trên đó đã bị đổi rồi. Cái đó chỉ là hàng nhái cao cấp thôi, 100 đồng cũng không đáng. Vậy thằng nhóc Lăng Phong đó có mắc bẫy không? Yên tâm đi, tôi đã cùng lão gia chào hỏi trước rồi. Thưa quý vị, vừa rồi không ít ông chủ đã đấu giá được bảo vật ưng ý. Bởi vì tiếp theo đây bảo vật sắp xuất hiện, có thể gọi là cực phẩm trong số các cực phẩm. Xin mời lễ tân của chúng ta mang bảo vật số 10 lên.
Mời quý vị xem. Đây là bảo vật quan trọng nhất của buổi đấu giá hôm nay. Bình sứ men ngọc thời nguyên. Đây đúng là một bảo vật. Đúng vậy. Không ngờ ở đây lại có thể gặp được vật hiếm như vậy. Để đảm bảo tính xác thực của kết quả đấu giá lần này, chúng tôi rất vinh dự được mời đến chuyên gia thẩm định hàng đầu Giang Thành, Tần lão tiên sinh. Xin mọi người chào đón. Tên vô dụng này, cứ chờ mắc câu đi. Bảo vật này những năm trước đã thất lạc ra nước ngoài, trải qua nhiều thăng trầm mới quay trở lại trong nước. Mức độ quý giá không cần phải nói. Giá khởi điểm 5 triệu. Tôi trả 6 triệu, 7 triệu. Bảo bối tốt như vậy, chỉ 7 triệu thôi sao? Tôi trả 10 triệu. Bình sứ hôm nay tôi nhất định phải mang đi. Tôi ra 15 triệu. Trương tổng, gặp được bảo bối thế này, đừng trách tiểu muội tôi không nể tình nhé. 20 triệu. Mấy người này diễn cũng thật nhiệt tình. Cái gì? Không nhận ra sao? Bọn họ đều là diễn viên quần chúng được thuê đến. Không thể nào. Tôi trả 25 triệu. 30 triệu. 30 triệu. Còn ai trả giá cao hơn vị tiểu thư này không? 30 triệu. Hay là chúng ta thôi đi? Sao lại thôi được? Tôi trả 100 triệu. 100 triệu sao? Cậu điên rồi sao? Thằng nhóc này sao lại không theo lẽ thường vậy? Tôi còn tưởng phải gọi thêm vài lần nữa chứ. Vị tiên sinh này đã trả giá 100 triệu lần 1, 100 triệu lần 2, 100 triệu lần 3. Chốt. Chúc mừng vị tiên sinh này. Cắn câu rồi. Tiên sinh, theo quy định của buổi đấu giá này, công ty chúng tôi đối với các món đồ cổ được đấu giá không chịu trách nhiệm bảo đảm về khuyết điểm. Nói cách khác, dù ngài mua phải đồ giả cũng không liên quan gì đến chúng tôi. Ngài hãy suy nghĩ cho kỹ. Quẹt thẻ đi. Chúc mừng Lăng tiên sinh đấu giá được món chân phẩm hiếm có này. Sao hai người cũng đến đây vậy? Tôi không được đến sao? Nhiều chuyện. Lăng tiên sinh, tôi có thể xem bảo bối này một chút được không? Được chứ? Lăng tiên sinh, có một câu không biết có nên nói hay không. Nói ra thì sợ anh không vui. Không nói thì tôi lại không nhịn được. Vậy thì đừng nói nữa. Nói đi. Tôi còn sợ Triệu đại thiếu gia nhà chúng ta nín thở mất mạng mất. Tôi không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Vậy tôi nói nhé. Anh đừng giận đấy. Tôi thấy cái này là đồ giả đấy. Cậu nói bậy. Theo tôi được biết, bình sứ men ngọc thời nguyên chính hiệu vẫn còn ở nước ngoài. Cái này là đồ giả. Cậu nói bậy. Có phải cậu thấy chúng tôi đấu giá được bảo bối này sinh lòng đố kỵ nên mới bịa ra lý do như vậy? Nếu cậu không tin, ở đây có giám định viên, để ông ấy phân biệt thật giả. Thế nào? Được thôi. Nếu là giả thì sao? Tôi cũng đành chịu. Nếu là thật, vừa hay để ông ấy xem bảo bối của tôi đáng giá bao nhiêu tiền. Được. Tần lão, phiền ông xem qua. Đến cả Tần lão cũng ra mặt rồi. Không nhiều lắm. Vạn nhất cái bình sứ này là giả, thằng nhóc này sẽ lỗ to. Triệu thiếu gia khách sáo rồi. Tần lão, ngài chắc chắn không xem lại nữa chứ? Không cần thiết nữa. Vậy thứ này có đáng giá 100 triệu không? Thứ này sao? Là đồ giả. Thật hay giả vậy? Đồ giả. Không thể nào. Lăng tiên sinh, chúc mừng ngươi. Bỏ ra 100 triệu mua một món đồ giả. Ngươi giỏi thật. Lão tiên sinh, ông đã xem kỹ chưa? Sao? Nói vậy là có ý gì? Người ta là bậc thầy trong giới giám định bảo vật, chưa bao giờ nhìn lầm. Tiểu tử, ta có thể hiểu tâm trạng của ngươi, nhưng mà thứ này quả thực là đồ giả. Ta sẽ không nhìn lầm đâu. Tôi nghe ông nói vậy, tôi cũng cảm thấy nó có thể thực sự là đồ giả. Thằng nhóc thối, bỏ giá cao mua cái bình vỡ chẳng ai thèm. Ngươi giỏi thật. Nhưng mà bên trong nó hình như có thứ gì đó. Lăng Phong,
100 triệu mất rồi. Đây là cái gì? Ban ngày ban mặt mà cũng phát sáng. Chẳng lẽ là Dạ Minh Châu? Ngài xem, đây là... Nhặt được cái đồ bỏ đi dưới đất mà dám nói là Dạ Minh Châu, lừa ai vậy? Đây là cái gì? Nói mau. Đây là bảo vật thời Tân. Dạ Minh Châu ấn tuyết. Cái gì? Còn Dạ Minh Châu ấn tuyết nữa. Nghe nói đây chính là một trong 10 bảo vật của triều Tân. Tương truyền sau khi thất lạc vào thời Hán, thứ này không còn lưu truyền nữa. Lão Phu cả đời này vẫn còn được thấy bảo vật này. Vậy ông nói thứ này đáng giá bao nhiêu? 1 tỷ. 1.000 tỷ. 1.000 tỷ. Cái gì? 1.000 tỷ? Ông không đùa chứ? Đây là một con số lớn đấy. Bảo vật này là vô giá. Dù có trả giá cao hơn nữa cũng không thiếu người mua. Chúc mừng tiểu huynh đệ. Triệu đại thiếu gia, 100 triệu của tôi bỏ ra không uổng phí chứ? Người này mang theo một luồng sát khí mãnh liệt. Thân thủ tốt thật. Ngươi là ai? Điện hạ, lâu rồi không gặp. Quỷ thủ đạo nhân, ngươi không phải nên ở trong Thiên Lao Thần Điện sao? Ai thả ngươi ra? Việc đó không cần ngươi bận tâm. Điện hạ, mùi vị của thực cốt tán vừa rồi thế nào? Ngươi lại dùng thủ đoạn hạ lưu như vậy. Trước đây ta còn đánh giá cao ngươi. Tùy ngươi nói sao cũng được. Dù sao ngươi cũng sắp mất mạng rồi. Vật này có thể giải trăm độc trên đời, cực kỳ chân quý, có thể gặp nhưng không thể cầu. Ta đã lùng sục khắp Giang Thành cũng không tìm thấy. Điện chủ, ta nhắc nhở ngươi một chút, tuyệt đối không được vận nội lực. Nếu không, độc tố của thực cốt tán sẽ xâm nhập vào ngũ tạng lục phủ của ngươi. Cái mùi vị đó còn khó chịu hơn cả mất mạng. Ngươi nói xem, tại sao ta lại phải nhắc nhở ngươi? Năm xưa chính là ngươi giam ta vào thiên lao, mỗi ngày đều chịu đau đớn như bị đinh sắt đâm vào xương. Lúc trước nên ném ngươi vào vạn độc quật mới phải. Bây giờ hối hận đã muộn rồi. Thuộc hạ sẽ tiễn ngươi lên đường. Ngươi không trúng độc sao? Muốn độc mất mạng ta? Ngươi nghĩ đơn giản vậy sao? Nói cho ta biết ai phái ngươi đến. Thành thật khai báo, ta có thể cho ngươi ra đi một cách nhẹ nhàng. Lăng Phong, ngươi sống chính là tội nghiệt. Lấy mạng ta đi, ta sẽ không nói đâu. Cũng ngoan cố lắm. Vậy thì để ngươi nếm thử cái mùi vị sống trong đau khổ này. Lăng Phong, ngươi sống chính là tội nghiệt. Thuộc hạ cứu giá chậm trễ, mong điện chủ thứ tội. Tội nhân đã bị trừng trị. Đứng dậy đi. Hắn ta làm sao lại ở đây? Không phải nên ở Thiên Lao Thần Điện sao? Xem ra có người đã không thể nhẫn nhịn được nữa rồi. Kẻ phản bội Liệt Phong đã mất mạng,
Còn ai có thể có bản lĩnh lớn như vậy mà thả con quái vật này ra khỏi Thiên Lao, Bồng Lai Thần Điện e là không có. Chỗ khác thì khó mà nói. Điện chủ, ý của ngài là việc của Sâm La điều tra đến đâu rồi? Vẫn chưa tra ra được thủ lĩnh của chúng là ai. Kẻ này ẩn mình rất kỹ. Thông báo cho Thanh Long lập tức đến Bắc Cảnh điều tra xem gần đây có ai đến Giang Thành. Vâng, người cũng đi theo, nhưng đừng để lộ hành tung. Giúp ta tìm Bắc Cảnh Chi Vương. Hỏi một chuyện. Bắc Cảnh Chi Vương, tôi nói cho cô biết, hôm nay cái thằng danh con này nếu không xin lỗi con trai tôi sẽ gọi hiệu trưởng đến đuổi học hết tất cả các người. Kể mẹ nghe, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Mẹ con không đánh cậu ta, là cậu ta cứ chửi con là đồ nhà quê. Nói dối, chính là cậu đánh. Mày còn dám banh con mày, cho mày banh. Gì xấu xa, không được đánh mẹ cháu. Cút đi, đồ nhà quê. Rốt cuộc mày có xin lỗi không? Con gái tôi không sai, tại sao phải xin lỗi? Còn chưa sai nữa. Được. Nếu con gái cô đã vi phạm nội quy nhà trường, vậy theo quy định của trường chúng tôi buộc phải báo cáo với hiệu trưởng, đuổi học các người. Con gái tôi không sai, tại sao các người lại đuổi học nó? Đánh người không phải là sai sao? Hôm nay có thể đánh bạn học, hôm sau có thể đánh giáo viên. Cô, các người, đợi ba tôi đến, sẽ không tha cho các người đâu. Ba, nói cho mày nghe, đồ con hoang, ai tới cũng vô dụng. Hiệu trưởng đâu? Tôi đi tìm hiệu trưởng phân xử. Hiệu trưởng, cô tưởng tìm ông ta đến thì có tác dụng sao? Tôi nói cho cô biết nhé, trường học này có cổ phần của chồng tôi, kể cả hiệu trưởng tới cũng phải nể mặt tôi vài phần. Khẩu khí khá lắm. Lăng Phong, ba, bọn họ bắt nạt con. Yên tâm, có ba ở đây, không ai bắt nạt con được. Anh chính là ba của con hoang này sao? Nói chuyện cho sạch sẽ vào. Anh biết tôi là ai không mà dám nói chuyện với tôi như vậy? Anh dám đánh tôi? Cái tát này là thay con gái tôi đánh cô. Anh to gan thật. Cả cô ấy mà anh cũng dám đánh. Đồ tiện nhân cấu kết với nhau. Được, đợi đấy, tôi sẽ gọi hiệu trưởng đến ngay, đuổi hết các người. Lăng Phong, thôi đi, bọn họ quen hiệu trưởng, nhỡ đầu đuổi thật thì sao? Yên tâm đi, cho chúng 10 lá gan cũng không dám đuổi con gái mình. Tôi là vợ của Lâm tổng. Đúng, chính là Lâm tổng đầu tư vào trường này. Ông đến đây một chuyến, có một học sinh ở đây dám đánh con trai tôi, lại còn không chịu xin lỗi. Chuyện như thế này nếu để người ngoài biết được thì ảnh hưởng đến danh tiếng nhà trường lắm. Được, tôi đợi. Đợi đấy, hôm nay hiệu trưởng sẽ đuổi học tất cả các người. Tôi nói cho cô biết, trường này tôi nói là được. Chắc chắn là không tin rồi. Đồ nghèo hèn lại còn ở đây làm bộ làm tịch. Trường học này nếu là do anh quyết định, tôi sẽ quỳ xuống trước mặt anh, đợi hiệu trưởng đến rồi sẽ đuổi hết các người. Có chuyện gì vậy? Chào hiệu trưởng. Trần hiệu trưởng, ông phải làm chủ cho tôi. Con hoang này, nó dám đánh con trai tôi, cả phụ huynh của nó cũng cùng nhau bắt nạt chúng tôi. Hôm nay nếu ông không đuổi học bọn họ, chồng tôi sẽ rút vốn đầu tư khỏi công ty của ông. Lăng tiên sinh, sao ngài lại ở đây? Hiệu trưởng, ông quen thằng nhãi này sao? Câm cái mồm thối của cô lại. Lăng tiên sinh, xin lỗi ngài, là tôi không quản lý tốt cấp dưới, khiến ngài chê cười rồi. Chồng tôi là cổ đông của trường này, sao ông lại banh vực người ngoài? Bây giờ toàn bộ trường học đều là của Lăng tiên sinh, chút cổ phần của chồng cô thì tính là cái gì? Cái gì? Trường là của anh ta. Bây giờ tin chưa? Không thể nào. Trần hiệu trưởng, con gái tôi bị bắt nạt ở trường, tôi mong các người cho tôi một lời giải thích. Xin lỗi Lăng tiên sinh, là tôi sơ suất. Từ hôm nay trở đi, con trai cô bị đuổi học, hai người mau cút khỏi trường. Trần hiệu trưởng, ông nghe tôi nói đã, chuyện này không phải như cậu ta nói. Nghe tôi nói đã, buông ra. Lăng tiên sinh, là tôi có lỗi với anh, xin anh hãy tha thứ cho tôi được không? Con trai tôi không thể không được đi học. Lăng tiên sinh, chủ nhiệm, cô nói giúp tôi một câu đi. Cút ngay. Cô, tôi không quen biết cô, sau này tôi không muốn thấy những vụ việc bắt nạt xảy ra trong trường nữa. Yên tâm đi, Lăng tiên sinh, sau này tôi đảm bảo sẽ không để chuyện này xảy ra nữa. Lăng tiên sinh, Hứa gia chủ đích thân đến phủ ta, thật khiến lão già này kinh hỉ quá. Hứa Trấn Nam, gia chủ Hứa gia.
Tô lão đệ nói gì vậy? Bao năm nay, ta ngày nào cũng nhớ đến ông. Tô gia chủ, mấy năm nay Tô gia và Hứa gia chúng ta hợp tác ngày càng nhiều, cùng nhau làm không ít dự án lớn. Các gia tộc khác ở Giang Thành đều nhìn mà đảo mắt. Hứa tiểu thư nói chí phải. Những năm nay, nếu không có Hứa gia giúp đỡ, thì Tô gia chúng ta không thể có được ngày hôm nay. Tô lão đệ, những lời khách sáo đến đây là đủ rồi. Ta đến đây lần này kỳ thực là muốn bàn với đệ về hôn sự của con gái ta, hôn sự của Hứa tiểu thư. Chuyện này là sao? Là thế này, Tô gia chủ, ta muốn con gái của ngài rời khỏi Lăng Phong. Đương nhiên, để bù đắp, tôi sẽ cho cô ấy một khoản tiền lớn. Còn nữa, tôi sẽ bỏ ra 100 tỷ để đầu tư vào Tô thị xí nghiệp, giúp các ngài trở thành một trong những đại gia tộc hàng đầu Giang Thành. Cái này 100 tỷ, khẩu khí thật lớn. Lăng Phong, người chính là Lăng Phong. Ông là ai? Lão phu là Hứa Trấn Nam, gia chủ Hứa gia Giang Thành. Hứa gia, một trong tứ đại gia tộc Giang Thành. Không sai, quả nhiên vừa mở miệng đã là 100 tỷ. Đúng là giàu có. Tiểu tử, ta nghe Tiểu Lam kể về ngươi, cũng coi như là một nhân tài hiếm có. Nhưng mà chút bản lĩnh ấy của ngươi trước mặt Hứa gia chúng ta căn bản chẳng đáng nhắc tới. Không ngờ Hứa đại gia chủ lại quan tâm đến ta như vậy, ngay cả lai lịch của ta cũng điều tra rõ ràng. Nói nhảm ít thôi. Hiện tại ta cho ngươi hai con đường. Thứ nhất, rời khỏi Tô gia, cưới con gái ta. Ta bảo đảm ngươi cả đời hưởng vinh hoa phú quý không hết. Thứ hai thì sao? Thứ hai, ta sẽ khiến ngươi ở Giang Thành vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi. Biết đâu ngày nào đó còn gặp phải tai nạn gì đó, ngươi dám uy hiếp ta thì đã sao? Ba, con sẽ không rời xa Lăng Phong. Các người đừng mơ tưởng nữa. Tô tiểu thư hình như chưa nắm rõ tình hình. Bây giờ không phải là chuyện cô có muốn hay không. Lăng Phong nhất định phải đi với chúng tôi. Tôi xin nhắc nhở các người một câu, đắc tội với Hứa gia chúng tôi không phải là một lựa chọn sáng suốt. Tôi chỉ cần một cú điện thoại, Tô gia sẽ biến mất hoàn toàn khỏi Giang Thành. Hứa gia, ta thật sự chưa từng để vào mắt. Ngươi nói cái gì? Họ Hứa, ta nói cho ngươi biết, Giang Thành tứ đại gia tộc các ngươi cộng lại ta còn chẳng sợ. Huống chi chỉ một Hứa gia còn con như ngươi. Trong mắt ta, ngươi chẳng khác gì một con kiến hôi. Ngươi, Lăng Phong, ta nói cho anh biết, để anh ở rể là Hứa gia chúng tôi đã xem trọng anh rồi. Hứa đại tiểu thư, chuyện hôn sự của tôi thì không cần cô phải nhọc lòng. Có thời gian thì nên luyện thêm tiểu lượng của mình đi, kẻo lại như lần trước uống được vài chén đã ra nông nỗi ấy. Anh, thằng nhãi, ngươi có biết đắc tội với Hứa gia chúng ta sẽ có kết cục gì không? Không biết, cũng chẳng muốn biết. Ta nói cho ngươi hay, ta ghét nhất là bị người khác uy hiếp. Kẻ nào dám uy hiếp ta đều không có kết cục tốt đẹp gì. Thằng nhãi danh, khẩu khí thật lớn. Hứa gia chủ, xin ngài bớt giận. Lăng Phong, đứa nhỏ này không hiểu chuyện, đừng chấp nhặt với nó. Lăng Phong, còn không mau xin lỗi Hứa gia chủ. Xin lỗi. Ta dám nói, hắn dám nhận sao? Xem ra ngươi nhất quyết muốn đối đầu với Hứa gia chúng ta thì đã sao? Lăng Phong, ta nói cho anh biết, đắc tội với Hứa gia chúng ta, anh sẽ không có kết cục tốt đẹp gì đâu. Vậy ta cũng nói cho cô biết, nếu còn ép ta nữa, ta sẽ diệt cả Hứa gia các người. Thằng nhãi danh, ngươi nói vậy mà không sợ bị người khác cười cho sao? Chỉ bằng ngươi mà đòi diệt Hứa gia chúng ta, anh cũng nên tự soi gương lại mình đi. Tiểu Diệp, lập tức phong tỏa toàn bộ tài sản của Hứa gia. Còn nữa, toàn bộ Giang Thành này, ta không muốn nhìn thấy bất kỳ doanh nghiệp nào của Hứa gia nữa. Ngươi gọi cho ai vậy? Diệp Thiếu Ninh. Quan hệ cũng cứng đấy. Không ngờ lại quen biết cả Diệp tiên sinh, thủ phủ giàu nhất. Quen biết thì cũng không hẳn, hắn chỉ là kẻ chạy việc cho ta thôi. Thằng nhãi, khẩu khí cũng lớn đấy. Lão gia, không xong rồi, tài sản của chúng ta bị phong tỏa rồi. Cái gì? Tất cả các doanh nghiệp dưới tên Hứa gia đều bị Diệp thị tập đoàn thâu tóm rồi.
và Diệp Thiếu Ninh hạ lệnh, không cho phép bất kỳ ai hợp tác với nhà họ Hứa, nếu không lập tức cút khỏi Giang Thành. Có chuyện gì vậy ba? Nhà chúng ta tiêu rồi. Không thể nào. Không thể nào. Sao lại thế này? Người rốt cuộc là ai? Ta chẳng phải chỉ là con rể nhà họ Tô sao? Sao ngươi lại... Ba. Lăng Phong, anh cứ đợi đấy. Ta sẽ khiến anh phải trả giá. Được. Ta đợi. Ngươi tới rồi. Thực lực người này thật thâm sâu khó lường. Ta lại không thể nào nhận ra khí tức của hắn. Ngươi là ai? Ta là người ngươi vẫn luôn tìm kiếm. Thủ lĩnh của tổ chức Sâm La. Gan to thật. Dám cấu kết với Vạn Quỷ Điện của Phù Tang, đánh lén Bắc Cảnh đại hạ ta. Đánh lén. Xem ra ngươi vẫn chưa biết gì cả. Ý ngươi là gì? Ta chỉ muốn lấy lại thứ thuộc về ta. Cái gì? Vốn dĩ kế hoạch của ta sắp thành công rồi. Nhưng mà người của Bồng Lai Thần Điện các ngươi đã xen ngang vào, khiến kế hoạch của ta bị trì hoãn. Nhưng mà không sao cả. Sự xuất hiện của ngươi đã giúp ta một việc lớn rồi. Người rốt cuộc là ai? Ta là ai không quan trọng. Quan trọng là ngươi phải biết, ngươi sống chính là tội lỗi. Sao lại là ngươi, Lăng tiên sinh? Vũ Điển, điện chủ Vạn Quỷ Điện. Đã lâu không gặp. Ngươi không phải nên bị Bắc Cảnh Chi Vương sát hại rồi sao? Vốn dĩ ta trúng bí thuật của hắn, chắc chắn phải mất mạng, nhưng nhờ thủ lĩnh cứu chữa mới may mắn giữ được mạng sống. Nhưng cũng chỉ là sống lay lắt thêm vài ngày thôi. Liệt Phong có phải ngươi sát hại không? Phải. Hắn ta khi đó đối với kế hoạch của chúng ta đã không còn tác dụng gì nữa, là một kẻ thừa thãi. Cũng tốt, giúp ta trừ khử một tên phản đồ. Nhưng mà hôm nay vẫn phải lấy mạng ngươi, Lăng tiên sinh. Ta biết huyết đồng ma công của ngươi thâm sâu khó lường, nhưng đối với ta vô dụng. Bởi vì công pháp này là dựa trên cơ sở đồng thuật của Phù Tang chúng ta cải tiến mà thành. Còn ta chính là kẻ phát minh ra đồng thuật. Ngươi tưởng ta chỉ biết huyết đồng ma công thôi sao? Ngươi làm sao thấy được bản thể của ta? Xuống hỏi tổ tông nhà ngươi đi. Thân pháp thật quỷ dị. Ngươi rốt cuộc là ai? Ngươi chưa xứng biết ta là ai. Một lũ phá đám. Các ngươi sao lại quay về? Giữa đường xảy ra chút vấn đề, ta ngày khác sẽ nói rõ với ngài. Các hạ có thể nể mặt so tài với ta một chút không? Ngươi chưa đủ tư cách để ta ra tay. Lăng Phong, hẹn gặp lại. Chạy cũng khá nhanh. Điện chủ, tên hỗn đản này là ai? Còn biết thổi sáo. Hắn ta chính là thủ lĩnh của Sâm La. Ta tạm thời cũng không đoán ra thân phận của hắn, nhưng mà hắn ta hình như rất hiểu rõ về ta. Đúng rồi, ta không phải bảo các ngươi đi Bắc Cảnh sao? Sao lại về nhanh vậy? Ta và Thanh Long đang trên đường đến Bắc Cảnh thì mới biết được Bắc Cảnh Chi Vương đã lên đường đến Giang Thành rồi. Hắn đến làm gì? Hắn cũng có liên quan đến cái tổ chức Sâm gì La đó. Đúng rồi điện chủ, hắn bảo ta đưa cái này cho ngài. Sao vậy điện chủ? Lão già đó có phải muốn mời ngài uống rượu không? Dù sao lúc đánh Vạn Quỷ Điện chúng ta cũng ra sức không ít. Ngươi có thể nghiêm túc chút không?
chuẩn bị xe ngay lập tức. Ngươi tới rồi. Ngươi đến Giang Thành làm gì? Bắc Cảnh Chi Vương. Bởi vì ngươi. Vì ta. Thủ lĩnh của tổ chức Xâm La đó. Các ngươi đã gặp nhau rồi chứ? Đã giao thủ rồi. Thực lực của người này thật khó lường. Có thể được Bồng Lai Thần Điện Điện chủ tán dương. Bản lĩnh đương nhiên không nhỏ. Hơn nữa, hắn ta hình như rất hiểu ta. Ngươi biết thân phận của hắn ta không? Đương nhiên. Hắn là ai? Hắn chính là thúc thúc ruột của ngươi, Mạc Minh. Không đúng, đừng có lừa ta. Chưa từng nghe phụ thân nói ta có người thúc thúc này. Cho dù có, hắn cũng nên họ Lăng mới đúng. Bởi vì hắn không phải cha ruột của ngươi. Sao hắn lại biết những chuyện này? Rốt cuộc đang nói gì vậy? Tên thật của ngươi không phải Lăng Phong, mà là Mạc Phong, là con trai ruột của Bắc Cảnh Chi Vương, Mạc Thông. Năm đó ta và đệ đệ vì tranh giành ngôi vị Bắc Cảnh Chi Vương đánh nhau long trời lở đất. Mẫu thân của ngươi cũng là lúc đó gặp nạn. Bỏ cuộc đi đệ đệ, ngươi không đấu lại ta đâu. Ta không cam tâm. Vậy thì đừng trách ta không nể tình huynh đệ nữa. Tiểu Thông, dừng tay. Tiểu Thông. Hai người là huynh đệ ruột thịt. Tiểu Nhan. Tiểu Nhan. Tiểu Nhan. Tiểu Nhan. Không. Ta muốn lấy mạng ngươi. Sau khi mẫu thân của ngươi qua đời, ta sợ Mạc Minh truy sát ngươi, bèn đem ngươi lúc còn ấm ngửa gửi cho Lăng gia nuôi dưỡng. Sao lại như vậy? Sau đó Mạc Minh thành lập tổ chức Xâm La, liên kết với Vạn Quỷ Điện của Phủ Tăng Quốc, tấn công Bắc Mạc, hòng tranh đoạt vương vị. Sau khi kế hoạch của hắn bị ngươi phá vỡ, không biết bằng cách nào mà biết được thân thế của ngươi, liền tiến hành truy sát ngươi. Tên hỗn đản này, ta nhất định phải bắt hắn trả nợ máu. Sau khi hắn thất bại, nghe nói đã liên kết với tổ chức lính đánh thuê nước ngoài, hợp tác với nhau. Với thực lực hiện tại của ngươi, rất khó đối kháng với hắn. Ngươi đang nghi ngờ thực lực của Bồng Lai Thần Điện sao? Dù thế nào đi nữa, ta nhất định sẽ báo thù cho mẫu thân ta. Ngươi có thể nghĩ như vậy. Mẫu thân của ngươi ở trên trời nhìn thấy cũng sẽ an ủi. Ý này là sao? Muốn đánh bại Mạc Minh, chỉ có một cách này. Kế thừa vương vị của ta, liên kết Bắc Cảnh và lực lượng của Bồng Lai Thần Điện, nhất cử đánh bại hắn. Ngoài ra không còn cách nào khác. Ta biết ngươi bây giờ đã có vợ con, ta cũng không ép buộc ngươi. Ngươi hãy suy nghĩ kỹ lại đi. Cái đó chắc chắn không được. Làm Bắc Cảnh Chi Vương thì phải suốt ngày ở cái nơi khỉ ho có gáy đó. Gần đó ngay cả một quán ăn tử tế cũng không có. Vậy nếu ngài đi, vợ con ngài sẽ làm sao? Ta cũng chính vì nghĩ đến điểm này mới do dự không quyết. Vì vậy ta mới mời các ngươi đến để thương nghị. Theo ta thấy, cái tên Xâm La đó không phải là thích cầu viện ngoại bang sao? Hay là chúng ta cũng tìm vài người đáng tin cậy để đánh nhau với lão già đó? Cách này không tồi. Đúng rồi, ta nghe nói gần đây có một tổ chức lính đánh thuê gọi là Xích Huyết Các, đang nổi lắm. Hay là ta đi tìm hiểu một chút. Đa tạ thủ lĩnh đã cứu giúp lần nữa. Vũ Điển nhất định sẽ vì Xâm La tận tâm tận lực, vạn tử bất từ. Đứng dậy đi. Vâng, sẽ có lúc người báo ơn. Thằng nhãi Lăng Phong đó, may mắn thật. Lão phu suýt chút nữa là được rồi. Thủ lĩnh, bọn người tập kích người hôm đó rốt cuộc là ai? Thuộc hạ nhất định phải lấy mạng chúng nó. Là người của thần điện Bồng Lai, phó điện chủ Giang Như Nguyệt và chiến thần Thanh Long. Không đáng lo ngại. Tiếc là thủ hạ của ta đều đã mất mạng.
Nếu không nhất định cho tên Lăng Phong đó mất mạng không nơi chôn thân. Bẩm báo thủ lĩnh, vừa nhận được tin tức Bắc Cảnh Chi Vương đã đến Giang Thành hôm qua. Cái gì? Tên này giờ đến đây làm gì? Ngươi lùi xuống trước đi. Dạ. Thủ lĩnh, nghe nói Bắc Cảnh Chi Vương định truyền ngôi vị cho con trai hắn, chính là điện chủ của thần điện Bồng Lai, Lăng Phong. Truyền lệnh của ta, toàn bộ nhân mã của tổ chức Xâm La trong vòng 3 ngày tấn công thần điện Bồng Lai. Vâng. Mặc Thông, ta sẽ xử lý con trai ngươi trước, rồi quay lại tính sổ với ngươi. Lâm tiên sinh, tấm thẻ đen này không có mật khẩu, chỉ cần ngươi sát hại cả hai người bọn họ, tiền trong này đều là của ngươi. Hứa thị tập đoàn của các ngươi chẳng phải đã bị Diệp gia thâu tóm rồi sao? Số tiền này từ đâu ra? Không ngờ Lâm tiên sinh lại nắm rõ tình hình Giang Thành đến vậy. Việc này chúng tôi không làm được. Mời về cho. Tại sao? Xích huyết các ngươi chẳng phải là sát thủ tập đoàn đứng đầu bảng xếp hạng sao? Hứa tiểu thư, ta nhắc nhở ngươi một câu, chúng ta không phải sát thủ tập đoàn, chúng ta là lính đánh thuê tập đoàn. Còn nữa, không phải ai cũng thiếu tiền, không phải ai cũng thiếu sắc đâu. Lâm tiên sinh, chỉ cần ngươi sát hại bọn họ, ngươi bảo ta làm gì cũng được. Chỉ cần ngươi bằng lòng, ngươi bảo ta làm gì ta cũng làm. Lâm Vũ này quá lề mề, hắn cứ nói phải suy nghĩ đã. Bình thường thôi. Xét cho cùng, một khi khai chiến với Xâm La, ai cũng chẳng dám chắc có thể toàn mạng rút lui. Vậy có cần phái người đi điều tra lai lịch của Lâm Vũ không? Không cần. Kẻ có thể ngồi được vào vị trí này, dưới trướng có mấy ai trong sạch? Bẩm điện chủ, vừa nhận được một phong chiến thư. Cái gì? Chiến thư? Lập tức triệu tập tất cả mọi người, mau trở về Bồng Lai thần điện. Dạ. Điện chủ, xảy ra chuyện gì vậy? Mạc Minh đã tập kết toàn bộ binh mã của Xâm La, chuẩn bị tấn công thần điện. Lão hỗn đản này, lần này nhất định phải cho hắn nếm thử sự lợi hại của lão tử. Mạc Minh, năm xưa ngươi sát hại mẫu thân ta, khiến ta lưu vong nhiều năm. Hôm nay ta phải bắt ngươi trả nợ máu. Thằng nhãi danh, còn non lắm mới đấu được với ta. Biết điều thì mau đầu hàng đi. Bồng Lai thần điện chúng ta không biết hai chữ đầu hàng viết thế nào. Thanh Long chiến thần nghe lạnh, thuộc hạ nghe rõ. Mạnh ngươi làm tiên phong, nhất định phải bắt sống Mạc Minh. Dạ. Chủ tước chiến thần nghe lạnh, có mặt, ta lệnh cho ngươi dốc toàn lực tiêu diệt Vũ Điền, khiến lũ tàn dư phủ tang vĩnh viễn không dám xâm phạm biên giới đại hạ. Dạ. Lấy mạng cho ta. Thanh Long chủ tước, vất vả rồi. Chuyện tiếp theo cứ giao cho tôi. Điện chủ, tôi không sao. Hôm nay ta nhất định phải lột da lão già này. Điện chủ, cho tôi thêm vài phút nữa, tôi nhất định có thể sát hại Vũ Điền, tên bại hoại đó. Đây là mệnh lệnh. Vâng. Vũ Điền, năm đó cha ta tha cho ngươi một mạng, để ngươi sống thêm được từng ấy năm. Bây giờ cũng là lúc ngươi phải trả nợ rồi. Bớt nói khoác đi. Thằng nhãi, nạp mạng đi. Chán sống. Thằng oát con vô dụng. Chuyện gì thế này? Ngươi nghĩ đây vẫn là đồng thuật sao? Chẳng lẽ không phải? Ta đã luyện huyết đồng ma công đến mức đại thành, vượt ra khỏi phạm trù đồng thuật, bất cứ ai cũng không thể chống đỡ. Cái gì? Đến lượt ngươi rồi. Thằng nhãi, ta tìm ngươi bao nhiêu năm nay, hôm nay ta nhất định phải để ngươi mất mạng trong tay ta.
Mạc Minh, người hại mất mạng mẫu thân ta, cấu kết với phản đồ Phủ Tăng làm loạn biên giới đại hạ, tội đáng mất mạng. Thằng nhãi, người căn bản không phải đối thủ của ta. Bây giờ nói những điều này vẫn còn quá sớm đấy. Chuyện gì thế này? Đây chẳng lẽ chính là cảnh giới tối cao vô tướng mà kính của huyết đồng ma công? Ngươi thua rồi. Hôm nay lão phu mất mạng trong tay ngươi, cả đời này lão phu cũng đáng giá rồi. Mạc Minh, ngươi tàn ác đa đoan, mất mạng là đáng đời. Ta mất mạng là đáng đời. Nhưng ngươi, cha ngươi cũng chẳng phải thứ tốt lành gì. Ngươi có ý gì? Lăng Phong, ngươi mà là con trai ta thì tốt biết mấy. Chúng ta bây giờ sẽ không như thế này. Điện chủ, ngài không sao chứ? Không sao. Vẫn để tên hỗn đản này chạy thoát rồi. Điện chủ yên tâm, lão già này còn sống ngày nào tôi sẽ truy sát hắn ngày đó. Tôi xem hắn làm sao thoát khỏi lòng bàn tay tôi. Điện chủ vừa nhận được tin, người của Xích Huyết Các đã bắt cóc vợ và con gái ngài. Cái gì? Bọn khốn kiếp này, chuyện như vậy mà chúng cũng làm ra được. Truyền lệnh điện chủ, toàn lực truy sát Xích Huyết Các. Không bắt được Lâm Vũ, quyết không bỏ qua. Vâng.